Mỗi buổi chiều thứ Tư, Huy đều đến một quán cà phê nhỏ ở góc phố. Anh luôn ngồi ở chiếc ghế gần cửa sổ, gọi một ly cà phê đen và mở laptop làm việc. Mọi thứ diễn ra đều đặn, gần như không thay đổi. Một ngày nọ, chiếc ghế quen thuộc đã có người ngồi trước. Đó là một cô gái lạ. Cô đang đọc sách, mái tóc buộc thấp và vẻ mặt rất tập trung. Huy định chọn bàn khác, nhưng quán đã kín chỗ. Anh bước lại gần và lịch sự hỏi, liệu có thể ngồi chung bàn không? Cô gái ngẩng lên, hơi bất ngờ, rồi gật đầu. Ban đầu, cả hai đều im lặng, chỉ có tiếng nhạc nhẹ nhàng và tiếng tách cà phê. Nhưng khi cô gái làm rơi chiếc bút xuống sàn, Huy cúi xuống nhặt giúp. Từ khoảnh khắc đó, cuộc trò chuyện bắt đầu. Cô tên là An, cô thích đọc tiểu thuyết và thường đến quán này để tìm cảm hứng. Huy nói anh cũng thích không gian yên tĩnh ở đây vì nó giúp anh tập trung hơn. Hai người nói chuyện về sách, về công việc, rồi về những điều giản đơn trong cuộc sống. Từ hôm đó, Huy bắt đầu mong chờ mỗi buổi chiều thứ Tư hơn trước. Không phải vì cà phê ngon, mà vì anh hy vọng sẽ gặp lại An. Và đúng như vậy, tuần sau An lại đến. Cô vẫn ngồi ở chiếc ghế gần cửa sổ. Hai người cùng cười khi nhận ra sự tình cờ này. Những buổi gặp sau đó diễn ra tự nhiên, không có lời hứa hẹn lớn lao, không có những câu nói hoa mỹ, chỉ là những cuộc trò chuyện dài hơn, những cái nhìn lâu hơn một chút. Và cuối cùng, một buổi chiều nọ, khi Huy lấy hết can đảm để mời An đi ăn tối, cô im lặng vài giây. Huy bắt đầu lo lắng. Anh sợ mình đã phá hỏng mọi thứ. An mỉm cười nhẹ nhàng. Em cũng rất vui khi gặp anh ở đây. Tuần sau, mình cùng đi ăn tối nhé.